Wow, không biết cái gì mà sao nó gục dữ vậy, nó xuống tút dưới luôn. Baby cá snapper. Dây sao? Bây giờ mình được nửa đường rồi. 2 con cá snapper. Giờ tiếp tục thùng thứ nhì. Mình cho nước đá lên mặt cho cá nó tươi.
54, 56, 58, 60. Xong. Quay. Xong. Quá trời luôn. Bạn nhóc của mình. Lên hết trơn. Cái giọt sụp. Gặp nguyên bầy cá salmon. Hôm qua mình đi câu được một mớ cá yellowtail. Hai bên mình đã được 2 con cá snapper. Bây giờ cá này hôm nay mình sẽ thái để mình sẽ làm chả. Mình thái ra như thế này, mình lấy xương ra hết. Mình thái mình lấy thịt. Mình thái thịt ra như thế này. Bây giờ mình cắt nhỏ nhỏ lại, mình ướp trước khi mình xay.